Ở sao nhà này có ai ta? Anh biết ơi. Ủa? Nhà này em biết. Em biết. Ơi. Dậy. Anh biết ơi. Sao hôm nay vợ trứng người ta họ sao không nghe anh biết ơi. Thất tình à. Biết. Em biết. Em biết ơi. Dở hơi à. Sao cứ nhìn mình nhà mà đi. Sao có dở hơi nhỉ. Biết. Mai nhập à. Sao cứ nhìn mình nè. Ui được cái mắt nè. Hay trầm cảm đó. Mắt cứ liếc liếc mà không trả lời nè. Biết ơi. Biết. Hay là bây giờ mình đặt camera biết có dở trò gì mình bây giờ mình đặt camera chỗ đặt camera một chỗ nha. Cái mắt bị gì anh em hôm nay bị khùng hay sao hay là bị trầm cảm ta. Em biết là em sợ em biết ơi. Này bị điên à. Thôi mình phải cách xa ra này, sợ. Kinh quýnh luôn. Em biết có ai vào đó kìa. Em biết có ai vào đó kìa. Anh Kiên kêu kìa. Em biết. Anh Kiên kêu ngoài kia kìa. Nhìn ở kia kìa. Này mày ngáo quá ta. Em biết. Nhìn ở kia kìa. Đi cười. Ui thôi chạy luôn. Này biết bị gì à. Kinh lắm luôn. Ai nhập. Hôm nay ai nhập sao. Biết ơi. Ui. Này ai nhập anh biết sao ấy.